đã tu hành ở Tây Du suốt một giáp tử, vì để thi giải thành tiên, tự phong ấn mình trong quan tài chôn sâu dưới đất, dùng đào mục trượng thay thế, dụ quỷ sai đến câu hồn, dùng cái mất giả này để thành tựu quỷ tiên. Thế nhưng ngay lúc vạn sự đã sẵn sàng, lại có con khỉ chạy đến bái sư. Bát hầu Gu Lì, ngươi dám phá hỏng chuyện tốt của lão đạo, hôm nay lão phù sẽ thay trời hành đạo, loại bỏ yêu ma nhà ngươi. Gió tốt quá, thật là cơn gió tốt mà. Lão thần tiên thượng đỉnh, đệ tử là hầu ở Thủy Liêm Động, Hoa Quả Sơn, Đông Thắng Thần Châu, vì không cam lòng thọ mệnh có hạn, muốn cầu phát trường sinh, không ngại vượt biển tìm khắp núi sông. Nay được thấy tiên trưởng thi triển thần thông, chắc chắn là đạo sĩ chân tiên, mong tiên trưởng thu nhận đệ tử, truyền cho con diệu pháp trường sinh. Ngươi chính là do tảng đá tiên ở Hoa Quả Sơn hóa thành. Tiên trưởng của nhiên tuệ nhãn vi diệu, đệ tử chính là kẻ đó. Tiên trưởng đã biết rõ lai lịch của con, xem ra con đã tìm đúng chỗ để bái sư rồi. Thu nhận ngươi làm đệ tử ta đâu có chán sống đến mức đó. Thu ngươi làm đồ đệ, nhìn khắp giới tu tiên này xem, ai mà không biết con khỉ này đã bị đặt gạch từ lâu rồi. Không được, ngươi và ta không có duyên thầy trò, lão đạo cũng không đủ phúc phần để nhận. Tuy nhiên, lão đạo có thể chỉ điểm cho ngươi tìm đúng chủ, ở đó có chân tiên cao nhân có thể dạy tiên pháp, để đạt được trường sinh đấy. Xin tiên trưởng chỉ giáo. Không vội, lão đạo mới là người phải vội đây này. Ngươi làm kinh động đến người đưa tiễn của lão đạo, phá hỏng đại sự của lão đạo rồi. Chỉ bằng thế này, trước tiên hãy chôn lão đạo xuống dưới đất, trước mộ than khóc đủ 7749 ngày, tạm thời làm người đưa tiễn cho lão đạo. Đợi đến giờ lành, lão đạo tự khắc chỉ điểm ngươi nên đi đâu. Thêm, tiên trưởng đã đắc đạo trường sinh, vì sao lại còn phải hạ táng? Ngươi dùng con mắt nào thấy lão đạo đắc trường sinh rồi? Lão đạo đây là đang né tránh mấy thứ câu hồn đó, vượt qua cái mất này mới có thể đạt được trường sinh. Ngươi vốn là tiên thạch hóa ra, bẩm sinh là tiên thể, tự nhiên có thể thấy được quỷ sai câu hồn. Đợi hai tên quỷ sai kia đến, ngươi cứ gào khóc thật thảm thiết cho ta, không được để lộ sơ hở đâu đấy. Đợi lão đạo lừa được hai tên quỷ sai kia đi, sẽ chỉ đường dẫn lối cho ngươi. Hóa ra tiên trưởng vẫn chưa phải là tiên à? Hừ, chỉ cần chuyện này thành công, lão đạo sẽ là tiên ngay. Đừng nói nhảm nữa, mau đưa lão đạo vào quan tài. Sau khi làm xong thì khắc lên dòng chữ mộ của Tô Diệp, dựng lên phía trên. Tô Diệp sử dụng chính là mê tiên trượng trong thi giải chi pháp, dùng đào mục trượng thay thế nhục thân để đánh lừa quỷ sai dưới phủ. Đợi quỷ sai đến câu hồn, thứ chúng thấy chỉ là cái xác do cây gậy hóa thành, không thể tìm thấy hồn phách của hắn. Đợi lỡ giờ câu hồn lại thấy thi thể thối rữa, sẽ coi hắn là câu hồn dã quỷ, vạch tên khỏi sổ sinh tử. Như vậy coi như là thành tiên. Làm thần tiên bao nhiêu năm, lần đầu tiên gặp chuyện kỳ quái thế này. Thôi bỏ đi, đã học lâu như vậy rồi, cũng không thiếu vài ngày này. Hầu đầu vừa dựng xong bia, nhiệt độ xung quanh đột nhiên giảm mạnh, gió âm thổi rít, hầu tử nổi hết da gà. Chỉ thấy sâu trong rừng trúc hiện ra hai bóng xanh lè, quay đầu lại thấy ngày càng tiến gần. Phục Long Sơn Tô Diệp, Dương thọ đã tận, tuy không chờ được người quy án, lão đạo này của nhiên có bản lĩnh, lại có thể tính chuẩn giờ quỷ sai đến. Lúc này hầu tử cũng không dám lơ là, quỳ sụp trước mộ mà khóc giống lên. Sư phụ ơi, sao người nỡ bỏ con mà ra đi sớm vậy? Đồ đệ lặn lội dặm trường tìm người, người lại buông tay chẳng màng, bảo đồ đệ phải làm sao bây giờ? Ha anh. Lạ thật, Dương thọ Tô Diệp đáng lẽ hôm nay mới tận, bây giờ vẫn còn sớm một chút, sao đã nhập thổ Vi An rồi? Ở đây mộ phần sẵn sàng, quan quách đầy đủ, chẳng lẽ là có âm mưu từ trước? Kệ đi, Dương thọ sắp tận, ra đi sớm hay muộn cũng chỉ chênh lệch giây lát. Mau mở nắp câu hồn, ta không muốn làm hỏng việc đâu. Hồn phách Tô Diệp này lại không có trong cơ thể. Theo ta thấy người này sợ là không phải ra đi bình thường, mà là oán hận mà mất tại đây. Hồn phách sau khi kinh sợ thì lìa khỏi xác, lang thang ở nơi hoang dã, tạm thời chưa về. Vậy phải làm sao mới tốt? Ngươi có tâm rồi, bay màu chưa, đơn hàng xin hãy xử lý kịp thời. Thời gian gấp gáp, nhiệm vụ nặng nề, ngươi hãy ở đây canh giữ vài ngày.
Nếu hồn phách đó quay về thì lập tức câu đi ngay. Nếu sau vài ngày vẫn không thấy tăm hơi thì coi như lỡ giờ câu hồn, chỉ đành để hắn thành cô hồn dã quỷ. Sau này nếu có tu sĩ độ hóa hắn, tự khắc sẽ quay về địa phủ, cũng chỉ đành như vậy thôi. Mấy tên quỷ sai này lại còn định ở lại đây vài ngày à? Thế này thì khổ cho ta quá. "49 ngày rồi mà quỷ sai vẫn chưa đi. Cái xác giả do Đào Mục Trượng hóa thành sắp không chống đỡ được nữa rồi, phải làm sao đây?" Đúng rồi hầu tử, Tô Diệp bị kẹt trong kẽ quan tài, pháp lực không thể triển khai. Bây giờ điều duy nhất có thể làm là truyền pháp cho con khỉ này, để nó dùng thuật che mắt bọn quỷ sai. Chỉ là ý nghĩ này vừa nảy ra, hắn lại có chút do dự. Thôi kệ, sắp bay màu đến nơi rồi, còn sợ gì nhân của nữa. Trong thức hải của Tô Diệp, một cuốn sách cổ bỗng nhiên rung động. Xin chỉ giáo, trên bìa có 4 chữ Vân Tập Đạo Thư tỏa ánh kim quang. Vạn môn diệu pháp, truyền cho hậu thế, có thể nhận lại một pháp, lần đầu nhận được 2 pháp. Ha ha ha, Vân Tập Đạo Thư, không ngờ vào thời khắc mấu chốt này lại chủ động hiển linh. Hơn nữa truyền pháp còn nhận lại được pháp, lần đầu truyền còn nhận được 2 môn pháp thuật. Hôm nay đã là thời hạn cuối cùng, lão đạo này chắc không lừa được quỷ sai nữa rồi. Hầu tử đừng nói chuyện, hãy lắng nghe ta nói đây. Tiên trưởng người vẫn chưa ra đi à? Đào Mộc không chống đỡ được nữa. Trong vòng 8 canh giờ nữa ta sẽ hiện nguyên hình. Hôm nay người giúp ta một tay. Nếu thành công, ta tự khắc chỉ điểm cho người đến nơi thành tiên. Đây là me tiên trượng đấy, có thể che giấu cảm quan của quỷ thần. Hôm nay người giúp ta một tay, đợi ta thành công, ta sẽ chỉ điểm cho người con đường thành tiên. Con chỉ là một con khỉ phàm trần sao lừa được quỷ sai. Hơn nữa con chưa bao giờ tu luyện, ngay cả vận khí cũng không biết, thì làm sao thi triển được loại pháp thuật này. Ngươi không phải là khỉ bình thường đâu, ngươi bẩm sinh là tiên thạch hỏa hóa. Trong đan điền vốn đã có công hạnh viên mãn, yêu tinh khác tu luyện trăm năm cũng chưa chắc bằng được căn cơ thiên bản cơ trời sinh. Cái thiếu không phải tu vi mà là pháp môn. Ta có một pháp môn chân chính, ngươi có thể lập địa thành tiên. Lập địa thành tiên? Không đúng, cái xác này có vấn đề. Hầu tử đừng do dự nữa, chỉ còn một nén nhang nữa thôi, đào mộc của ta sắp hết tác dụng rồi. Ngay lập tức hầu tử không còn do dự, khoanh chân ngồi trước mộ, hai tay kết ấn theo lời Tô Diệp truyền, trong miệng lầm nhầm khẩu quyết: ngươi lừa ta, ta lừa ngươi, ngươi lừa ta, ta lừa ngươi, ngươi lừa ta, ta lừa ngươi, ngươi lừa ta, ta lừa ngươi. Thì ra những gì lão đầu này nói là thật. Mình bẩm sinh đã có căn cơ như vậy. Đột nhiên hầu tử kết ấn, một luồng khí vô hình hiện ra trong mắt. Trước mộ ngưng tụ thành một lớp sương mù. Quỷ sai định dùng phép kiểm tra, bỗng thấy đầu mộ tỏa kim quang. Ngay sau đó một làn khói xanh từ mộ phần bay thẳng lên trời. Tiểu lão nhi Dương Thọ đã tận, hồn về địa phủ, làm phiền thái gia rồi. Hóa ra là tự mình quy án rồi, đỡ cho ta tốn bao công sức. Thành rồi. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Thành rồi, lão đạo thành rồi. 60 năm khổ tu, hôm nay cuối cùng cũng đắc chính của. Dù chỉ là mô đăng quỷ tiên, nhưng từ nay thoát khỏi luân hồi, không bị Dương Thọ giới hạn. Trời đất thanh thăng, ta tự do tiêu dao. Lão đầu người thành tiên thật rồi à? Đó là đương nhiên, nhưng cũng nhờ có Bát Hầu ngươi dốc sức thi pháp giúp đỡ. Nếu không lão đạo hôm nay chắc phải về địa phủ thật rồi. Lời vừa dứt, trong trí não Tô Diệp, cuốn Vân Tập Đạo Thư lại hiện ra một dòng chữ vàng: chuyển pháp mê tiến trượng cho hậu nhân. Tu luyện đến nhập môn, nhận được tồn bi đấu pháp bản hoàn chỉnh. Tồn bi đấu pháp là tiên pháp thượng đẳng. Tu luyện tiểu thành có thể kéo dài tuổi thọ, trăm tuổi không hẹo. Tu luyện đại thành có thể du ngoạn tinh không, dùng sức mạnh tinh thần rèn luyện hồn phách, cao minh gấp mấy lần pháp tu quỷ tiên thông thường, thật vi diệu. Với một kẻ tu hành tự do như Tô Diệp, pháp môn học được vốn không nhiều, chỉ có 5 môn. 5 môn này là tam chân hoạt pháp, phương pháp thạch tháp và mê tiên trượng cùng một chút bản lĩnh bói toán. Không ngờ cái Vân Tập Đạo Thư này lại có tác dụng như vậy. Nếu ta thu nhận thêm đồ đệ,
học được càng nhiều pháp môn, có lẽ sẽ có ngày âm tận dương thuần, bước lên cảnh giới địa tiên. Tiên trưởng đã thành tiên, chính là đạo sĩ chân tiên, đệ tử nguyện bài dưới cửa tiên trưởng. Cầu tiên trưởng truyền cho con diệu pháp trường sinh. Lão đạo thành tiên là thật, nhưng lão đạo tu theo thi giải trì pháp, chỉ là mô đăng quỷ tiên. Ngươi đi theo lão đạo thì cùng lắm cũng chỉ làm quỷ tiên như lão đạo thôi, còn chẳng bằng một con sơn tinh dã quái. Vậy chỗ có chân tiên cao nhân mà tiên trưởng nói trước đó? Tây Ngưu Hạ Châu, linh đài Phương Thốn Sơn, Tà Nguyệt Tam Tinh Động. Ở đó có Bồ Đề Tổ sư, là bậc đại pháp lực chân chính. Nếu ngươi bái được vào cửa của ngài, đừng nói là trường sinh, ngay cả thần thông rời non lấp bể cũng học được đấy. Hey hey ha ha ha. Tây Ngưu Hạ Châu, con từ Đông thắng Thần Châu, lênh đênh mấy năm mới đến Nam Thiện Bộ Châu. Giờ đi Tây Ngưu Hạ Châu không biết mất bao nhiêu năm nữa. Tiên trưởng ơi, đừng xá xa xôi chắc trở, yêu ma quỷ quái không biết bao nhiêu mà kể. Người ít nhất cũng dạy con vài chiêu phòng thân. Nếu không con chưa tới được Tây Ngưu Hạ Châu, đã bị yêu quái thịt mất rồi, chẳng phải lãng phí tâm ý chỉ đường của người sao? Con khỉ này cũng biết tính toán gớm nhỉ. Lúc nãy truyền mê tiền trượng, Vân Tập đạo thư đã tặng lại một môn tồn bi đấu pháp. Nếu truyền thêm một pháp nữa, cuốn sách cổ đó lại tặng thêm cái gì nữa đây? Thôi được, lão đạo có một môn hoạt pháp. Tuy chẳng phải thần thông cao siêu gì, nhưng cũng có thể săn thú rừng, khiến yêu nghiệt thông thường không dám làm cản. Đa tạ tiên trưởng. Hừ, đừng vội cảm ơn. Tu luyện pháp này không được cầu thả, không phải muốn luyện là luyện được đâu. Tam chân hoạt pháp, mỗi ngày dùng tinh khí thần tam bảo rèn luyện tạo ra chân hỏa. Nếu đại thành, dùng nó đi Tây Ngưu Hạ Châu có thể bảo đảm an toàn. Lão đạo ở đây đã bao nhiêu năm rồi, bây giờ bao nhiêu huynh đệ đã được hộ thân, thì giải trì pháp. Pháp này tuy hiếm gặp nhưng không phải không có dấu vết. Từ xưa cũng có nhiều người đi con đường này để né tránh câu hồn, từ đó thoát khỏi âm giới. Người này hiện giờ đã thành quỷ tiên. Quỷ tiên là kẻ thoát ly từ cõi âm, thần tượng không rõ, quỷ quan vô tính, tam sơn vô danh, không thuộc quyền quản lý của Diêm Quân, không có tên trong tiên tịch, chỉ là một luồng u hồn giữa trời đất, có được chút đạo hạnh. Hư vô mờ ảo, trên không chạm trời, dưới không chạm đất. Người này có bối cảnh gì không? Người này không có thầy dạy, không tiên tịch, không tông môn, cũng không có ghi chép ở bất kỳ môn phái tu hành nào, chỉ là một kẻ dã tu sống độc hành trên Phục Long Sơn. Hừ, một tên dã tu không bối cảnh, dùng chút tà thuật bảng môn mà dám lừa gạt quỷ sai của thành hoàng phủ, lại còn dám trốn thoát ngay dưới mắt bản tọa. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, bản tọa còn làm thành hoàng sao được nữa. Trên Nhật Du Thần tới, lấy lệnh bài của bản tọa lập tức đi Phục Long Sơn kiểm tra. Nếu tên dã tu đó còn ở trên núi thì trực tiếp xử lý ngay, nếu đã bỏ trốn thì lần theo dấu vết mà truy bắt. Chỉ mới 3 canh giờ, con khỉ này đã luyện mê tiên trượng từ nhập môn đến viên mãn. Mà năm đó ta luyện pháp thuật này phải mất dòng dã 3 năm trời. Đúng là so với khỉ thì tức bay màu mà. Tô lão đạo, con luyện thành rồi. Truyền mê tiên trượng cho hậu nhân để tích lũy nhân mạch, nhận lại được thất thập nhị biến. Thất thập nhị biến lại là thất thập nhị biến. Phàm là kẻ học thuật trường sinh phải tránh lôi, hỏa, phong tam tai. Lôi tai 500 năm, hỏa tai 500 năm, phong tai 500 năm. Vượt qua được tam tai này mới thực sự coi là trường sinh chân chính. Tu Bồ Đề mới truyền cho Tôn Ngộ Không pháp tránh tam tai, chính là địa sát thất thập nhị biến. Ta vừa thi giải thành tiên, đã thức tỉnh được Vân Tập đạo thư, pháp môn mạnh nhất tạo ra, chỉ cần truyền pháp là được tặng lại pháp môn. Thế là ta tùy tiện truyền cho hầu tử một đạo thuật, Vân Tập đạo thư lại tặng lại đỉnh cấp thần thông thất thập nhị biến. Từ nay về sau đúng là nghịch thiên, pháp thuật truyền bừa mà cũng đổi được đỉnh cấp pháp môn như thất thập nhị biến. Nếu đợi nó luyện xong tam chân hoạt pháp, biết đâu đến cả cân đầu vân cũng lôi ra được. Còn về phần nhân của này, ha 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 ha, dù sao bản lĩnh đại náo thiên, cung của con khỉ này là do Bồ Đề tổ sư dạy, liên quan gì đến lão đạo ta đâu. Chắc không đến mức học vài chiều ở chỗ ta mà đã có thể đại náo thiên cung rồi chứ. Tô lão đạo người ngẩn ngơ gì thế? Chẳng phải đã hứa dạy con tam chân hoạt pháp sao? À, đúng là hầu tử, lúc nào cũng vội vàng. Lão đạo truyền cho người tam chân hoạt pháp đây.
Pháp này nhập môn dễ nhưng tinh thông thì khó, chia làm 3 tầng. Ngoại nhạn thương người, trung nhạn đốt xương, nội nhạn thiêu thân. Nếu người có thể dẫn hỏa từ trong cơ thể ra, ngưng tụ lòng bàn tay mà không hại đến bản thân, thì coi như nhập môn. Tô Diệp truyền khẩu quyết vào thức hải hầu tử, cầm tay chỉ việc dạy nó ấn quyết vận khí dẫn lửa. Khoảnh khắc này giống như thầy giáo đang dạy học sinh vậy. Ha. Đa tạ tiên trưởng ban pháp. Sau này nếu con đáp được trường sinh, chắc chắn sẽ báo đáp ơn truyền pháp của tiên trưởng. Đan điền sinh hỏa, khí tụ lòng bàn tay, phế kinh thịnh hành qua trung phủ, thiên phủ, xích trạch hội tụ tại lòng bàn tay. Lao cung chỉ dùng ý niệm điều khiển, hỏa khí không được để nó bộc phát tùy tiện. Ha. Ra rồi này. Thiên phú của hầu tử rất cao, chỉ là tính cách hơi nóng này. Xem ra sau này phải dạy dỗ nhiều hơn, ít nhất trước khi nó bái vào cửa Bồ Đề tổ sư. Tuyệt đối không được để nó gây chuyện. Tô Diệp quan sát một lúc, thấy hầu tử đã có thể tùy ý điều khiển ngọn lửa, thì không quản thêm nữa. Sau đó một mình đi lên đỉnh núi Phục Long Sơn. Đang là thời xuân thu, Tham Lang, Cự Môn, Lộc Tồn, Văn Khúc, Liêm Trinh, Vũ Khúc, Phá Quân. Tên của mấy vị tinh quân này em rằng vẫn chưa hiển hóa ở thế gian. Không biết cái tôn bi đấu pháp mà Vân Tập đạo thư cho có tác dụng không? Đệ tử xướng danh Thái Huyền Cao Thần, tinh chủ vạn cổ khai môn. Đây là pháp môn tu hành của chúng ta. Theo thiên đạo định số, pháp môn của chúng ta đáng lẽ phải đến thời Đông Tần mới hiển hóa, nhưng bây giờ lại có người sáng tạo trước ra bắt đầu pháp môn. Từ khi thanh khí thăng lên chọc khí giáng xuống, những tiên thiên thần linh sinh ra từ tinh thần như chúng ta đã bị nhốt ở tinh không vạn năm rồi. Nếu có thể để người này ở hạ giới thu nhận đồ đệ, truyền bá danh hiệu bắt đầu thất tinh khắp nơi, tứ đại bộ châu đều là kênh dẫn hương hỏa cho chúng ta, thì cần gì phải đợi đến thời Đông Tấn. Ha. Tốt lắm, nhóc con này đúng là phúc tinh của chúng ta. Chuyện này cần phải sớm bẩm báo. Cao Thiên Thượng Thánh Đại từ nhân giả Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn, Huyền Không Cao Thượng để phải chúng thần xuống xem. Thằng nhóc đó niệm là bắt đầu pháp môn, không thể để mấy lão lục bên Nam Đầu cướp mất được. Đại ca, Nam Đầu lục tinh cũng đến rồi. Con đến sớm hơn cả chúng ta nữa. Hừ, mắt ta chưa mù, thấy rồi. Khấu xin Thiên Tôn khai ân, cho phép thần đẳng sớm hiển hóa danh hiệu ở hạ giới. Thần đẳng trưởng quản Nam Đầu lục ti giúp người sinh tử thọ lục. Vạn năm nay luôn tận tâm tận lực không dám lơ là, nhưng thiên đạo định số lại định kỳ hiển hóa danh hiệu của thần đẳng vào thời Đông Tấn. Thật sự là quá muộn. Đúng vậy thưa bệ hạ, đợi đến lúc Đông Tấn, chư thần thiên đình đều đã về vị trí, Tam Sơn Ngũ Nhạc, Thành Hoàng Thổ Địa, Tứ Hải Long Vương, đầy trời tinh tú, vị nào mà không đến trước thần đẳng. Đến lúc đó hương hỏa nhân gian sớm đã bị chia chác hết sạch, để lại cho thần đẳng còn được mấy tia. Thật sự không công bằng. Chúng thần cần mẫn vạn năm chưa được chút hương hỏa nào. Mấy vị sơn thần ở Tam Sơn Ngũ Nhạc chỉ là thần tiên nghìn năm, nay đều đã có chút ít lễ vật cúng tế. Tuy nói không nhiều, nhưng dù sao cũng chiếm được tiên cơ. Đợi đến sau khi phong thần, Na Cha, Dương Tiễn, Lôi Bộ chư tướng ai nấy đều có miếu thờ khói nhang, mà Nam Đầu lục tinh phải đợi đến Đông Tần mới hiển hóa. Chúng thần thật không cam tâm. Đại ca, chúng ta vạn lần không được nhắc chuyện bắt đầu pháp môn, cứ để đó đã. Xem Đại Thiên Tôn trả lời phía Nam Đầu thế nào rồi tính. Những việc các khanh làm, trẫm đều đã biết, nhưng các khanh khi nào hiển hóa danh hiệu ra đời là do thiên định, không phải trẫm một lời mà sửa được. Thiên đạo vận hành tự có trật tự của nó, lẽ nào vì tư lợi của một cá nhân mà làm loạn chương trình. Tuy nhiên các khanh đừng nản lòng, đại diện chi thuật 50, dùng 419. Thiên đạo tuy định, vẫn để lại một tia biến số, nếu có duyên, các khanh có lẽ có thể hiển hóa ở đời trước thời nhà Tần. Còn về việc biến số này khi nào đến từ đâu, ứng trên người nào, trẫm không thể nói, thiên đạo cũng không thể nói. Hiển hóa trước thời nhà Tần ư? Thời kỳ đó tuy đã có thần, nhưng
đa số chưa rõ ràng, danh hiệu cũng cực kỳ hiếm hoi. Nếu có thể hiển hóa ở thời kỳ đó, có lẽ trước thời Đông Hán đã có thể thoát ly thần chức, ghi danh vào Tam Sơn. Các khanh lôi xuống trước đi. Nam đầu chúng thần, Bắc đầu lục ti không được tùy tiện xuống hạ giới, đều lui ra hết cho trẫm. Bắc đầu thất tình các ngươi sao cũng ở đây thế? Ha ha, đi ngang qua thôi. Lúc rảnh rỗi không có việc gì làm, thấy Linh Tiêu Điện náo nhiệt nên vào xem thử chút thôi mà. Ngươi là lão tham lang, đừng hòng lừa ta. Đại Thiên Tôn vừa mới nói tâm tư các ngươi, rõ ràng là nói các ngươi cũng muốn xuống dưới. Bảy lão già các ngươi, ngày thường trốn trong tinh cung lười biếng, hôm nay lại tụ tập ở đây, nhất định là có mưu đồ gì đó. Thật sự chỉ là rảnh rỗi đi dạo thôi, tiện đường nghe Thiên Tôn dạy bảo. Mấy vị huynh đệ, lò luyện linh đơn ở tinh cung của chúng ta vẫn đang cháy, thôi thì rút trước đây. Đám cáo giả này chắc chắn là người thấy câu duyên gì ở hạ giới rồi. Đi thôi, chúng ta quay về chuẩn bị chút rượu tiền, tìm tên ngốc họ Hàn ở cự môn kia để dò hỏi xem sao. Cái miệng hắn không có khóa đâu. Vài ngụm nước vàng vào bụng là khai ra ngay. Truyền tam chân hoạt pháp cho người tu luyện đời sau. Hóa ra vân tập đạo thư của ta đã hoàn chỉnh rồi. Lại là một môn đại thần thông đỉnh cấp. Con khỉ này đúng là một kho báu mà. Không xong, là Nhật Du Thần. Xem ra phải chuồn thôi. Cảm quan của quỷ tiên cực kỳ nhạy bén, trong phạm vi 10 dặm hệ có một chút hơi thở đi qua, hắn đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Lúc này có một luồng hơi thở đang hùng hổ lao tới, mang theo một luồng chính khí lẫm liệt, tuyệt đối không phải quỷ sai bình thường có thể so sánh. Hầu đầu, ngươi lại đây. Tô lão đạo, có phải ngài định dạy ta bản lĩnh mới thông thiên triệt địa không? Ngươi những ngày qua tuy luyện thành hoạt pháp, nhưng trời đất bao la. Người ta thường nói nhốt mình một chỗ, ra ngoài sao làm nên chuyện, cùng xuống núi đi thôi. Tiên trưởng, ngài định đuổi đệ tử đi sao? Đệ tử không đi, đệ tử còn muốn học thần thông bá đạo nữa. Lão đạo không phải đuổi ngươi, mà là để ngươi vào hồng trần rèn luyện tâm tính. Hôm nay truyền thêm cho ngươi một môn tam chân phong pháp. Ngươi hãy đi nhân gian một chuyến, đợi rèn luyện trở về, lão đạo nhất định truyền cho ngươi pháp thuật mới 72 phép biến hóa. Nói xong Tô Diệp cũng chẳng quan tâm hầu tử có nghe hay không, cứ thế đứng trước mặt hầu tử, đem khẩu quyết của Ngọc Phương trực tiếp rót vào cơ thể hầu tử. Khí trầm đan điền, chân sinh gió lộng, mau đi đi thôi. Lão đạo, ngài đừng lừa đệ tử nhé, đệ tử đi đây. Đống lương của ta cuối cùng cũng phát huy tác dụng rồi, đại nhân lại hùng hổ tới rồi. Lão đạo ta cũng phải mau chóng chuồn lẹ thôi. Tô Diệp núi Phủ Dung, lệnh bài Thành Hoàng Phủ ở đây, ngươi lập tức theo bản thần về Thành Hoàng Phủ để thẩm vấn. Vị thần sai này, sợ là ngài nhầm rồi. Lão đạo này đã là thân quỷ tiên, không vào luân hồi, không thuộc quyền quản lý của sinh tử. Tấm lệnh bài của Thành Hoàng Phủ này sợ là không quản được tới đầu lão đạo đâu. Ngươi có phải quỷ tiên hay không? Bản thân không quan tâm, bản thân chỉ phụng mệnh Thành Hoàng mà làm việc. Thành Hoàng bảo đi đâu, bản thân liền đến đó. Còn về nguyên do, đợi ngươi tới Thành Hoàng Phủ rồi tự mình phân bua. Đã như vậy, đánh đắc tội rồi. Tam chân phong pháp hiện. Áp chế mạnh mẽ. To gan Tô Diệp, ngươi dám kháng cự pháp lệnh của Thành Hoàng. Hôm nay lão đạo không xử lý ngươi. Ngươi về nói với Thành Hoàng nhà ngươi, lão đạo đã chứng đắc quỷ tiên, nếu không làm việc ác, địa phủ không có quyền quản lý ta. Hơn nữa Thành Hoàng nhà ngươi cũng chỉ là một bậc quỷ tiên, dù có muốn bắt người cũng phải có trát của Bắc Đế mới được. Quỷ tiên tuy chỉ là tiểu tiên cấp thấp, nhưng suy cho cùng cũng là tiên. Thật sự có chuyện cũng phải tới dưới trướng Phong Đô Đại Đế xin một đạo trát điều tra, để họ tự mình quy án. Nếu không tuân lệnh mới được dùng vũ lực cưỡng chế. Vùng đất sở này Thành Hoàng quản lý có hạn. Đông tới Thiều Quan, tây giáp Vu Sơn, nam không quá Động Đình, bắc không tới Phương Thành. Chỉ cần ta vào địa giới nước Ngô, thì Nhật Du Thần kia dù gan to bằng trời cũng không dám vượt qua đó đâu. Truyền tam chân phong pháp cho người tu luyện đời sau, nhận được kim đan đại đạo hoàn chỉnh. Kim đan đại đạo, thế gian có ngũ tiên thiên địa thần nhân quỷ, mà quỷ tiên là thi giải thành tiên, nhân tiên là tu luyện một pháp.
Thần tiên nhờ hương hỏa mà đắc đạo, địa tiên tu luyện kim đan đại đạo. Đợi kim đan đại thành, thân hình đều vi diệu, tiêu diêu nhân gian, không nơi nào không thể đến, mà Tôn Ngộ không khi đại náo thiên cung, thứ học được chính là bí pháp này. Đã hiểu rõ cơ chế của Vân Tập đạo thư thì không thể chỉ dẫn theo một con khỉ được. Có lẽ phải nhận vài đệ tử phải là hạng người phẩm hạnh đoan chính, tâm tính trầm ổn, không cầu ngộ tính thông thiên, chỉ cầu thực tế chịu học, không gây thị phi. Tốt nhất là kiểu người thành thật, bổn phận truyền đạo, chất phác, có thể truyền thụ pháp thuật từ thế hệ này sang thế hệ khác. Như vậy mới có thể giúp ta liên tục kích hoạt phần thưởng của Vân Tập đạo thư. Ngon lành, sáng sớm hôm sau, tại chợ phía đông thành Thiều Quan, người qua kẻ lại, một lão đạo tóc trắng xóa nằm dài giữa đường, mặt mày đau đớn kêu gào, tiếng kêu thảm thiết như bị tiễn đi vậy. Trong phạm vi 10 trượng không ai thèm hỏi han. Ái chà chà trời đất ơi, xương cốt gãy rồi, xương cốt gãy rồi. Lão trưởng ngài không sao chứ? Sao lại nằm dưới đất thế này? Tiểu hỏa tử, cậu đi đứng nhanh thật đấy. Vừa nãy đâm lão già này bay xa mấy trượng, suýt chút nữa là lão già này bay màu rồi. Lão trưởng, không thể nói như vậy được. Tôi có lòng tốt đỡ ngài dậy. Thêm, tên hậu sinh này đâm lão đạo rồi còn muốn chạy sao? Đừng hòng đi đâu, mau bỏ tiền ra làm phí thuốc thang, nếu không hôm nay đừng hòng đi được. Đồ tập tử già không biết tốt xấu. Sau này trên đường mà còn đi đỡ người bừa bãi, ta làm con cún luôn khừ. Tiếc là phàm nhân thế gian đa số không xấu triệt để, cũng chẳng tốt tuyệt đối. Thiện ác đâu có phân định rõ ràng như vậy. Muốn tìm một mầm non tốt có phẩm hạnh tuyệt vời để nhận đồ đệ, thật sự chẳng dễ dàng gì. Kể từ đó, trong thành Thiều Quan này thường xuyên có thể thấy một lão đạo tóc trắng nằm lăn ra ăn vạ. Danh tiếng của Tô Diệp liền truyền khắp thành Thiều Quan. Mọi người đều bảo lão là một kẻ hâm dở có bệnh nặng về nào, gọi lão là lão già điên, chẳng còn ai dám đến gần lão nữa. Này, lão gia, ngài cũng phải cho biết đi đâu chứ. Kể từ khi rời khỏi cung đầu suốt, vài lúc thì đi hướng đông, lúc lại dạo hướng tây, chẳng nói là đi đâu, cũng chẳng bảo làm gì. Lão ngưu thật sự đi hết nổi rồi. Đây là thời kỳ mặt xuân thu, chư hầu nổi dậy, binh đao không dứt, ý đồ xử lý ngập tràn, tư cổ chí kim hiếm thấy. Giữa đất trời, âm dương nhị khí mất cân bằng, trọc khí hoành hành, hơi thở thanh trừng ngút trời. Ta quan sát vùng trời đất này, 100 năm nữa chính là thời chiến quốc. Khi đó thất hùng tranh bá, xương trắng chất cao tận mây xanh, ngàn dặm không tiếng gà gáy. Nếu không có ai hóa giải kiếp nạn binh đao này, không biết sẽ có bao nhiêu sinh mạng phải ra đi. Trong tay ta có bách hợp nhị đạo, muốn truyền thụ cho người đời. Bách nghĩa là mở, hợp nghĩa là đóng. Dùng hai thuật này tung hoành thiên hạ, có lẽ có thể dẫn dắt chư hầu bại binh ngừng chiến, hóa giải hạo kiếp này từ trong vô hình. Thế lão gia rốt của chúng ta đi đâu? Phía trước là nơi nào? Đi thêm một canh giờ nữa là ra khỏi Thiều Quan. Vậy thì tới Thiều Quan cho ngươi nghỉ chân một chút.